Thưa quý vị, thưa các bạn, ung thư xương họng là một trong 10 dạng ung thư phổ biến nhất ở Việt Nam và đứng hàng đầu trong số các bệnh ung thư ở vùng đầu cổ. Đây là căn bệnh có tỷ lệ tử vong cao, vì vậy để bảo vệ sức khỏe của mình và người thân thì chúng ta nên trang bị cho mình một số kiến thức về căn bệnh này. Xin mời quý vị hãy cùng theo dõi chương trình Alo Bác sĩ ngày hôm nay về chủ đề nhận diện bệnh ung thư xương họng. Thưa quý vị, thưa các bạn, tham gia vào chương trình Alo Bác sĩ ngày hôm nay, Phượng Quyên xin giới thiệu đến quý vị và các bạn phần tham gia tư vấn của bác sĩ chuyên khoa 1 Nguyễn Thành Văn, chuyên khoa tai mũi họng, Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ. Phượng Quyên xin chào bác sĩ Văn ạ. Chào bác sĩ Văn, trong chương trình Alo Bác sĩ ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau trao đổi về bệnh lý ung thư xương họng. Bệnh này là do những tác nhân nào gây nên thưa bác sĩ Văn? Xin chào Phượng Quyên, xin chào quý vị khán giả. Thì ung thư vòm mũi họng nó là một trong những bệnh ung thư mà hiện nay là nó rất là phổ biến ở Việt Nam, và một trong những ung thư mà đứng hàng đầu ở người Nam mình gặp phải. Thì cái nguyên nhân mà để dẫn đến bệnh ung thư vòm họng thì nó là hiện nay là nó tác nhân hàng đầu là người ta tìm được nghĩ đến đó là cái do thuốc lá, thứ hai là do rượu bia. Và hiện nay thì với cái khoa học tiên tiến thì người ta đã tìm thêm được một cái nguyên nhân nữa mà có thể là nó có vai trò rất là tích cực lớn ở trong cái vấn đề mà phát sinh bệnh ung thư vòm họng, đó là cái con virus Epstein-Barr virus. Thì còn virus Epstein-Barr virus này xin nói thêm về nó là nó tồn tại, nó là một con virus nó thường trú ở vùng họng, nó thường xuyên gây ra những bệnh lý và viêm mũi họng cấp tính. Nhưng sau những cái đợt kết thúc những cái đợt điều trị bệnh thì nó vẫn tồn tại ở những cái mô nằm ở trong cái họng. Thì khi mà cơ thể mình mà cái sức đề kháng nó giảm đi thì cái bệnh nó lại tấn công lên. Thưa bác sĩ Văn, qua từng giai đoạn thì bệnh ung thư xương họng dựa vào những dấu hiệu nào để chúng ta có thể nhận biết được? Ung thư vòm mũi họng nói riêng và trong cái ung thư, tất cả bệnh lý ung thư nói chung thì nó là thường nó là diễn tiến âm thầm. Do đó khi mà nó phát bệnh ra thì nó đã rơi vào những cái giai đoạn muộn. Nhưng với cái đặc thù của bệnh lý tai mũi họng thì nó sẽ có một số cái triệu chứng mà để mình nghĩ đến là cái ung thư tai mũi họng hay là ung thư vòm. Thì cái ung thư vòm ung thư là nó dựa vào những cái triệu chứng mượn là chính. Những triệu chứng mượn của nó là triệu chứng ở mũi, ở tai. Thì cái triệu chứng ở mũi thường là bệnh nhân là nó sẽ bị nghẹt mũi, chảy máu mũi là chính. Thứ hai nữa là chảy máu mũi, đặc điểm cái chảy máu mũi trong cái ung thư vòm mũi họng là nó chảy không phải là máu đỏ tươi mà nó như là đờ, giống như là máu cá, người ta thường là ví đó là đờ máu cá. Cái bệnh nhân bị ù tai, đặc biệt là những bệnh nhân lớn tuổi trên 40 tuổi, ù tai, một bên tai hoặc là nghe kém một bên tai, đó là những triệu chứng gợi ý ung thư vòm mũi họng. Cái triệu chứng thứ ba nữa của ung thư vòm mũi họng mà bây giờ trong y khoa người ta gọi là cái dấu hiệu là con sinh trước cha, là cái dấu hiệu hạch. Bệnh nhân có hạch ở cái vùng cổ, hoặc đặc biệt là vùng góc hàm, góc cằm, rồi cái hạch nó nằm ở cái vùng dưới của cơ nhị thân. Thì nó có xuất hiện rất là sớm, thậm chí khi mà nó chưa xuất hiện cái u nguyên phát thì nó đã có cái hạch đó rồi. Khi mà bị viêm họng, viêm mũi, khi mà bị đạn, bị sâu răng, tất cả nó đều thể hiện những cái hạch ở vùng cổ. Nhưng mà đặc thù trong cái hạch trong tai mũi họng, trong cái bệnh lý ung thư vòm, ung thư nói chung là nó là hạch của nó, đặc điểm của nó hạch cứng, chắc, không đau. Cái mật độ của nó, cái độ di động của nó không có, nó bám rất là chắc vào những cái mô xung quanh. Đối với việc điều trị ung thư vòm họng thì hiện nay y học đã có những phương pháp nào, và ở giai đoạn nào của bệnh thì bệnh có thể được điều trị khỏi? Nói về cái điều trị ung thư của vòm họng thì nó là một cái bệnh ung thư này, nó là một cái bệnh nó nhạy cảm, rất là nhạy cảm với cái tia xạ. Do đó thì là khi mà mình phát hiện cái ung thư vòm mũi họng thì xạ trị đủ tia, đủ liều thì cái đáp ứng điều trị rất là tốt. Thì trong ung thư tai mũi họng thì nó rất là phổ biến, nhưng mà cũng có may mắn đó là cái ung thư nó đáp ứng tốt, hầu như là tất cả ung thư đều đáp ứng tốt với những phương pháp điều trị hiện đại. Thì có những phương pháp, có những cái thì cần phải phẫu thuật, cái thì xạ trị, hóa trị, nhưng mà trong ung thư vòm thì là cái xạ trị là cái vấn đề chính để điều trị. Và nhân chương trình hôm nay thì bác sĩ Văn có thể chia sẻ một số lời khuyên của bác sĩ để giúp cho mọi người có thể phòng tránh được căn bệnh này. Để phòng tránh được cái bệnh ung thư vòm họng hay là những ung thư nói chung thì là mình phải hạn chế tiếp xúc với yếu tố nguy cơ, là vệ sinh răng miệng thường xuyên, vệ sinh răng miệng đúng cách, hạn chế tiếp xúc những yếu tố nguy cơ, thuốc lá, rượu bia, thuốc lá. Thì nói thêm là cái rượu bia, thuốc lá thì nói trước thì cái thuốc lá đi, không những là nó gây ra những bệnh lý ung thư, những bệnh lý nguy hiểm, mà ngoài ra thì cái thuốc lá nó còn ảnh hưởng rất là lớn với những cái bệnh lý khác. Tim mạch cũng thuốc lá cũng ảnh hưởng tới ung thư phổi, rồi huyết áp, rồi tiểu đường. Nói chung là hầu như thuốc lá ảnh hưởng rất là nhiều đến cơ quan khác trong cơ thể. Dân xin được cảm ơn những chia sẻ rất là hữu ích, rất là thiết thực của bác sĩ chuyên khoa 1 Nguyễn Thành Văn. Xin cảm ơn.
Đến đây chương trình Alo Bác sĩ xin được tạm dừng. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình ngày mai.